tim đến trái tim, hai trái tim hòa cùng nhịp đập, hai chúng ta chung một mái nhà, là ngày hạnh phúc đang về bên ta. Từ trái tim đến trái tim, trăm nỗi vui cùng em tiếng cười, ta nắm tay xin chào mọi người và tình yêu tới cho nhau một đời. Vui lên đi trong phút giây này, ca lên đi cho tình xanh mãi, đẹp đóa hoa hồng thơm ly rượu nồng, rộn ràng ngày cưới từng ngày đời mong. Vui lên đi thỏa nỗi mong chờ, cho quên đi bao ngày mong nhớ, rộn rã cung đàn yêu thương ngập tràn, một cuộc đời mới đang chờ đôi ta. Trăm nỗi vui cùng ngàn tiếng cười, ta nắm tay xin chào mọi người và tình yêu tới cho nhau một đời. Vui lên đi trong phút giây này, ga lên đi cho tình xanh mãi, đẹp đóa hoa hồng thơm ly rượu nồng, rộn ràng ngày cưới từng ngày đời mong. Vui lên đi thỏa nỗi mong chờ, cho quên đi bao ngày mong nhớ, rộn rã khung đàn yêu thương ngập tràn, một cuộc đời mới đang chờ đôi ta. Vui lên đi trong phút giây này, ca lên đi cho tình xanh mãi, đẹp đóa hoa hồng thơm ly rượu nồng, rộn ràng ngày cưới từng ngày đời mong. Vui lên đi thỏa nỗi mong chờ, cho quên đi bao ngày mong nhớ, rộn rã cung đàn yêu thương ngập tràn, một cuộc đời mới đang chờ đôi ta. Anh chẳng nói để hoa cao rung trắng.
xanh thắm tình em. Đúng.
Miếng cao ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa hai họ tình thông ra giờ khăn thiết sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng son sắc son lối duyên trèo cao đình đám duyên thắm duyên nồng thuyền đã sang sông đậu bến uyên ương đang bình đang duyên tốt duyên lành hạnh phúc trăm năm không hề phai úa miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa hai họ tình thông ra giờ khăn khít sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng son sắc son môi duyên trèo cao tình đắng duyên thắm duyên nồng thuyền đã sang sông đậu bến uyên ương đình đang duyên tốt duyên lành hạnh phúc trăm năm không hề phai úa miếng trầu miếng cau ngày xong trong đây cũng 9.000 ngày theo đến cái ngày tháng của cháu.
nhậu nhằm chiều dù một không hay là phải đi hai người thích là phải đi rồi đấy là cái nhất chắc là cái đó là cái đó nhậu mà bảo phải đi phải thôi. Phần thứ hai nữa về cũng là chờ đấy tạo điều kiện như thế này cho nó được hai bên đây đấy làm sao các mẹ càng đông càng tốt phải là có những kiến kế theo văn phòng còn tôi biết các cháu thì nhà trai có xin ý kiến là tổ chức vào ngày mùng hai tháng 2. Thế thì lần đầu tiên là cái phần đầu tiên đó là cũng xin báo cáo với toàn thể các cụ của hội nhà gái là ngày thứ hai thì ở quê ta là lại mở lễ hội chùa vào ngày mùng hai mùng ba. Thế do vậy mà hai gia đình đã nhất trí cái ngày đó để tổ chức cho các cháu rồi, nhưng mà thế do vậy mà sẽ tổ chức rất nhiều các cái trò chơi kể từ chiều mùng một đêm mùng một ngày mùng hai và đêm mùng hai tất cả các ngày mùng hai đấy là ngày. Thế còn nhà trai có ý kiến là trước cái ngày mùng một thì tức là chiều hôm trước ấy thì ở đây cũng không có cái phong tục là nhà gái phải lên, thì cũng thông cảm với các cụ này đường xá xa xôi cho nên là đi lại nó có nhiều khó khăn, nhưng mà cái tục lệ ở đây ấy thì là phải dẫn lần trước thì bên nhà trai cũng có một người ra đi một mình rồi nó cũng vào trong đầu tiên sau đó là đến một cái mình trái là còn vấn đề gì thì quá thông tin nhất là do cho hai em bên hai bên gia đình đấy, còn đến mùng hai là chính thức xin em hàng về làm dâu sau họ hàng như là tuy chúng tôi thì là sau 12 giờ nữa thời gian là rất thì sau 12 giờ trưa này tôi đi cũng như là ngang như giờ hôm nay tôi đến để đón dâu. Thế còn trên này thì các bà sắp xếp lễ nghi hoàn toàn khi đã đầy đủ là nên là để ngày giờ thời gian đó xem là kỹ lưỡng là để đến mùng hai là đón cháu về với quê Hải Dương. Thế thì tôi là viện cho hàng thì tôi xin có ý kiến trước hôm nay gia đình tôi là muốn là đón cháu về nhân thể là về anh sẽ yêu mãi thôi, yêu em đồng say suốt đời. Anh number one đẹp trai dễ thương và con tim rất trung tình. Gặp nhau đêm nay mà dường như bao lâu tình yêu đôi ta đã trao. Mình yêu nhau đi đừng ngại chi em ơi, yêu anh nhé. Người anh yêu ơi, oh, oh, oh. Em có nghe trong tim, oh, oh, oh. Bao tiếng yêu vang lên, oh, oh, oh. Dành cho em đó. Người anh yêu ơi, oh, oh, oh. Mơ ước chỉ xa xôi, oh, oh, oh. Em biết không em ơi, I love you. Oh, oh.
anh xin thề anh sẽ yêu mãi thôi, yêu em nồng say suốt đời. Anh number one đẹp trai dễ thương và con tim rất trung tình. Gặp nhau đêm nay mà dường như bao lâu tình yêu đôi ta đã trao. Mình yêu nhau đi đừng ngại chi em ơi, yêu anh nhé. Người anh yêu ơi, oh, oh, oh. Em có nghe trong tim, oh, oh, oh. Bao tiếng yêu vang lên, oh, oh, oh. Dành cho em đó. Người anh yêu ơi, oh, oh, oh. Mơ ước chi xa xôi, oh, oh, oh. Em biết không em ơi. I love
xôn xao câu hò điệu lý bớ nàng ơi, băng qua núi đèo cao cao chập chùng. Chim câu thủy chung suốt đời.
xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đời chờ, đường xa nhà vàng kim phao bụi theo kiều hoa có đôi phù dễ, còn trong đời bạn bè dăm bên và ngoài xa đã xa biệt rồi đâu. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ quan xa chắc không được mời, đường chìm trời đây đó bốn phương, đưa đầu non nữa bên vườn suối, nhờ mấy trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã lên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa xa, tình dân muôn ngàn em lo sẽ chết, mùa đông rồi quá mau, ngày vui đến gần không gian rồi vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, nhớ ngày vui áo em màu vàng, màu anh hùng tô thắm sẵn già, hay màu yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng diều dàng quê hương vào đầu xuân chữa chan truyền tình. Thank you.
tình yêu cho anh một thiên đường, ôi tình yêu đưa anh vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc trọn muôn đời, ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời, ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời, ha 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 ha. La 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 la. Không thể chắc được. Thế thì cái này thôi thì có bao gồm nội ngoại, thế rồi cô gì cũng bác, mà hơn nữa là có nhà cháu đi, đây là cái điều mà công đoạn thì mấy lần nhưng mà cố gắng để tạo điều kiện để cho mẹ cháu đi nó được cháu về. Cái này thế là rất việc hôm nay còn chót tức là chúng tôi mong với nhà gái tạo mọi điều kiện để cho cháu thể chạy mối như cảm xúc tốt, bởi vì thời tiết này là đẹp như ngoài hôm mưa ăn và tôi cũng thế ai đã tham gia các bước nhiều, tức là thời, địa lợi, nhân hòa. Vì vậy cho nên hôm nay hai họ chúng ta tổ chức cho hai cháu lễ thành hôn thật là tốt đẹp. Hôm nay đúng là sum họp một nhà, lễ là đủ lễ, đôi là xứng đôi. Vì vậy cho nên hôm nay kể từ giờ phút này, gia đình họ nhà gái chúng tôi sẽ chính thức nhận cháu Thảo là con rể của dòng họ chúng tôi, đồng thời là con rể của ông bà hai chúng tôi. Tình như lời thơ, ta bên nhau trọn đời. I love you, okay.
chào và trong anh bao điều muốn nói. Hãy yêu thật nhiều, đừng đem đến bao ưu sầu. Get ready, get ready. Yêu em, tràn đầy hạnh phúc với em. Get ready, get ready. Hạnh phúc tràn đầy đến từng nhà với mọi người. I love you. Hôm nay tôi yêu em, sẽ mãi mãi bên em, vẫn mãi mãi yêu em dù năm tháng qua. Hôm nay tôi yêu em, sẽ mãi mãi bên em, vẫn mãi mãi yêu em. Tình yêu đắm say như là mơ, tình như lời thơ. Hãy
cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Vâng, tình anh biển đồng, tình em thông tài, trong những nước Huế ban mai giữa rừng, hôm nay đây anh chọn ngày kỷ niệm, hạnh phúc về mang lên những lời ca. Anh xin gửi lời chào quê mẹ, gửi em khúc hát đảo xa, đảo là nhà, hát những bài ca, gửi em lên miền quê văn họ, hôn họ thì sông cầu nước chảy lên, đôi ta thương nhớ bao giờ chưa nguôi.
đã rồi nhà gái thầy nhảy cứ ngồi mà nghe nào. Thúy Linh em mặt đỏ phừng phừng, trái tim chưa được đập rung lên hồi bài tủ Thúy Linh chuẩn bị rồi. Xin mời các anh chị của họ đàn trai ngồi phía bên phải hãy cổ vũ cho Thúy Linh của họ nhà gái một tràng quá thật to lao. Xin mời chấm trong đời còn Thúy Linh ơi. Alo. Vừa cái chơi toàn chạy luôn. Em đứng sang bên này đấy. Vâng, để chúc mừng cho đôi bạn trẻ và cổ vũ cho đôi bạn trẻ hôm nay, xin mời toàn thể quân trong một tràng pháo thật to lao. Xin mời. Ở giảm vỗ tay đây, hai ơi. Thơm nhau cả. Cô có phát biểu gì không? Cô. Vâng, kính thưa toàn thể quân và vừa rồi là mẹ đã trao đám cưới cho hai cô đô và chú. Với tôi thì cháu Thảo là cháu út. Đến giờ phút này là cái nhiệm vụ là cháu đã xây dựng gia đình và nói đến cái phần trách nhiệm của bố mẹ thì đến đây là đã hoàn thành. Thế thì không có gì phấn khởi bằng và rất là xúc động trước khi giờ và được đón con dâu mới. Thế thì tôi cũng không biết nói gì. Trước hết là xin cảm ơn tất cả các cụ, các ông, các bà, các bác, các anh chị em họ ăn trầu uống nước và chúc cho cháu được mạnh khỏe và. Vâng, kính thưa toàn thể quân và vừa rồi những lời phát biểu của bác của mẹ phải điện đạt thôi. Và sau đây tôi xin gắp tặng cô tô và chú rể và thắp tặng. Con cưng đầu lòng là một bé trai.
muôn sắc thì hòa tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền em mối duyên trầu cau. Cô dâu xinh quá xinh là xinh, bên chú rể hiền xứng nữa lại vừa đôi. Bà con hai họ chúc mừng, mong đôi vợ chồng duyên mới cho.